Một mô hình trí tuệ nhân tạo cần sử dụng hơn 10.000 máy chủ. Mỗi khung máy chứa 4 máy chủ. Mỗi máy chủ được chia thành 3 tầng trên dưới, kích thước lớn hơn máy tính để bàn gia đình. Tầng trên cùng chứa 8 chip vi xử lý. Ở giữa cắm 32 thanh bộ nhớ. Dưới cùng xếp 19 ổ cứng. Vi xử lý dùng cho máy chủ trí tuệ nhân tạo là chip đồ họa. Xung quanh chip có 6 bộ nhớ tốc độ cao. Nó được tạo thành từ 12 lớp chip chồng lên nhau, tạo thành một khối bộ nhớ dung lượng cực lớn. Các hạt bộ nhớ này áp sát vào hai bên vi xử lý để đạt được tốc độ truyền tải cao. Ở dưới đáy các con chip này được lắp thêm một tấm đế silicon bổ sung, bên trong phủ đầy các mạch tích hợp kích thước nano. Nó phục vụ cho việc trao đổi dữ liệu, cung cấp kết nối tốc độ cao. Tốc độ truyền tải đạt mức đáng kinh ngạc là 1,2 TB mỗi giây, gấp 3 lần bộ nhớ DDR5 thông thường. Tầng giữa chính là các thanh bộ nhớ DDR5. Tổng cộng có 32 thanh, mỗi thanh dung lượng 128 GB, tổng dung lượng là 4 TB. Về phần ổ cứng, sử dụng loại chip tương tự như ổ cứng thể rắn gia đình. Tốc độ đủ nhanh nhưng dung lượng lại không đủ. Để mở rộng dung lượng, ổ cứng máy chủ sử dụng bo mạch chủ lớn hơn, đã lắp thêm nhiều hạt lưu trữ hơn. 19 ổ cứng của máy chủ, mỗi ổ có dung lượng lên đến 30 TB. Cuối cùng nhờ vào giao thức PISA Express thế hệ 6 tiên tiến, việc truyền tải lượng dữ liệu khổng lồ giữa nó trở nên thông suốt, không bị cản trở. Tuy nhiên, đối với máy chủ của nền tảng video ngắn, còn cần trang bị khung ổ cứng độc lập. Loại ổ cứng này có dung lượng lớn hơn, một quy cách là 122 TB, loại khác là 246 TB. Toàn bộ khung máy có thể lưu trữ hàng trăm nghìn TB nội dung video ngắn. Vậy tại sao máy chủ trí tuệ nhân tạo lại cần nhiều bộ nhớ như vậy? Nói đơn giản là công việc của AI là vô điều kiện thực thi các câu lệnh gợi ý của bạn. Khả năng hiểu của nó về mỗi từ khoảng cần dùng đến 8.000 bài. Thường được đánh dấu là một token. Điều này sẽ ảnh hưởng mọi liên kết liên quan đến từ này, tiến hành so khớp và phân tích nhanh chóng. Vì vậy, chỉ riêng việc hiểu một từ vựng sẽ tạo ra 8 KB dữ liệu. Trong thực tế, trí tuệ nhân tạo không chỉ phải hiểu từ vựng liên kết với văn bản chẩn đoán, mà còn phải chủ động học nội dung đối thoại trước đó. Một câu lệnh đơn giản sẽ tạo ra lượng dữ liệu khổng lồ. Tiếp theo, trí tuệ nhân tạo sẽ chuyển hàng nghìn token gửi vào hàng trăm module chuyển đổi. Mỗi module đều được cấu tạo từ hàng chục triệu tham số học tập. Tổng số tham số học tập của mô hình trí tuệ nhân tạo có thể lên tới hàng trăm tỷ. Khi một đoạn văn bản gợi ý trải qua hàng trăm tỷ tham số của toàn bộ mô hình, lượng dữ liệu khổng lồ được tạo ra đều sẽ thông qua bộ xử lý AI và bộ nhớ để liên lạc thường xuyên. Đây chính là lý do tại sao máy chủ trí tuệ nhân tạo cần nhiều bộ nhớ. Dung lượng lưu trữ trong máy tính gia đình rất nhỏ, nhưng chủng loại lại rất nhiều. Khi bạn mở một chương trình, dữ liệu trong ổ cứng sẽ được tải vào bộ nhớ đồ họa và bộ nhớ đệm của vi xử lý trung tâm. Sau khi tải xong toàn bộ, màn hình của bạn sẽ hiển thị hình ảnh tinh xảo và mượt mà. Nếu chỉ có bộ nhớ đơn lẻ giống như máy chủ, thì dù cấu hình có cao đến đâu, hình ảnh vẫn sẽ xuất hiện hiện tượng giật lag. Trong tất cả các loại chip lưu trữ, tốc độ truy xuất nhanh nhất chính là bộ nhớ đệm tích hợp bên trong. Lấy ví dụ bộ vi xử lý Intel. Nó có 8 nhân hiệu năng cao và 16 nhân hiệu năng thấp bên trong. Mỗi nhân đều được tích hợp sẵn bộ nhớ đệm cấp 1 và bộ nhớ đệm cấp 2. Ngoài ra còn có bộ nhớ đệm cấp 3 đặt trong đường truyền. Khi nhân viên xử lý thực hiện tính toán, nó sẽ ưu tiên truy cập vào bộ nhớ đệm cấp 1 ở khoảng cách gần. Tiếp đến là bộ nhớ đệm cấp 2 và cấp 3. Dung lượng bộ nhớ đệm càng lớn thì khoảng cách càng xa. Khi bộ nhớ đệm cấp 3 không còn đủ chỗ lưu trữ, bộ vi xử lý sẽ tìm đến thanh GAM để trích xuất dữ liệu. Dung lượng của GAM lớn hơn rất nhiều. Cấu hình phổ biến hiện nay là 32 GB, gấp 470 lần dung lượng bộ nhớ đệm của vi xử lý. Một thanh GAM thường có 8 chip nhớ. Các chip này thông qua kênh bộ nhớ của bo mạch chủ, kết nối với bộ điều khiển bộ nhớ của vi xử lý. Khi mở một linh kiện bộ nhớ ra, bên trong là nhiều lớp bản dẫn điện và một chip lưu trữ. Bên trong chip được chia thành 32 khoang nhớ, mỗi khoang có 65.000 hàng và một mảng đơn vị lưu trữ cấu thành từ 8.000 cột. Mỗi đơn vị đơn lẻ gồm một bóng bán dẫn và một tụ điện cấu thành. Mỗi tụ điện lưu trữ một bit dữ liệu. Bóng bán dẫn chịu trách nhiệm đọc và ghi dữ liệu đó vào tụ điện. Toàn bộ quá trình được thực hiện bởi lệnh từ vi xử lý. Nó sẽ dựa vào địa chỉ để truy cập chính xác vào tụ điện tương ứng. Một khi mất điện, dữ liệu được lưu trữ sẽ biến mất hoàn toàn. Dữ liệu của bộ nhớ GAM đều bắt nguồn từ ổ cứng. Ổ cứng bắt buộc phải qua bộ nhớ GAM mới có thể được vi xử lý đọc. Đây là một ổ cứng thể rắn NVMe dung lượng 2 TB. Trên bo mạch có bộ điều khiển cùng các chip nhớ và 2 chip lưu trữ dung lượng 1 TB. Tất cả các tệp tin của máy tính đều được lưu trữ trong này. Nó được cấu tạo bởi 8 chip nhớ flash xếp chồng lên nhau. Mỗi lớp được chia thành 2 đơn vị trái và phải. Mỗi đơn vị đều là một mảng lưu trữ khổng lồ. Nó được cấu tạo từ 40.000 60.000 hàng và xếp chồng cao 200 lớp. Một lát mỏng có thể lưu trữ 1 GB dữ liệu. Chúng ta tiếp tục phóng to nó, bên trong sắp xếp các thứ gọi là bẫy điện tử, là các đơn vị lưu trữ. Mỗi đơn vị có 8 căn phòng. Mỗi phòng tương ứng với 3 chữ số nhị phân. Những căn phòng này thông qua cách bắt giữ electron để lưu trữ dữ liệu tương ứng. Dữ liệu ghi vào được đưa qua bẫy điện tử ở giữa. Việc đọc dữ liệu là thông qua đo đạt số lượng electron từ mỗi phòng. Trong tất cả các thiết bị lưu trữ, tốc độ truy xuất của ổ cứng cơ học là chậm nhất. Bên trong nó là 4 đĩa từ xếp chồng và 8 đầu đọc ghi.
Trên bề mặt mỗi đĩa có 500.000 vòng tròn đồng tâm, được gọi là rãnh. Những rãnh này tự động tạo ra các phân vùng. Mỗi phân vùng có một mã định danh, một địa chỉ, một vùng lưu trữ 4 KB và một mã kiểm tra lỗi xen kẽ. Phóng to ra có thể thấy đầu đọc ghi dữ liệu bằng cách thay đổi hướng từ trường bên trong các đơn vị khối. Việc đọc dữ liệu là thông qua đầu đọc cảm ứng sự thay đổi từ trường giữa các khối. Có thay đổi thì đọc là 1, không thay đổi thì đọc là 0. Bộ phận tinh vi nhất của ổ cứng cơ học là đầu đọc của nó. Đầu đọc cần ở phía trên đĩa từ, bay lơ lửng ở khoảng cách 15 nanomet, đồng thời phải thông cách di chuyển để tìm kiếm trên đĩa. Địa chỉ chính xác, nhưng do bị giới hạn bởi tốc độ quay của đĩa, tốc độ truy cập thấp hơn rất nhiều so với bất kỳ công nghệ kỹ thuật số nào khác.